rễ xuống để trồng cho lên mọc để cho đẹp, cho đất vào. Có con gì đùn đất đây nhỉ? Con gì đùn đất đây nhỉ? Thì con mới lắm. Thôi mà chặt mấy cây nứa xong mình thử bới ra xem có con gì đấy không. Ôi, tự dưng trời tối sầm vào. Nãy mình đi trời vẫn còn sáng sủa. Lộ nó đây rồi. Thôi mình quay về lấy cuốc xẻng đã. Thì mình phải đào xem nào có con gì đây. Này chắc vẫn còn đây. Cống cả rác vào đây. Ôi con chuột con thật. Ôi con này trông vừa đẻ. Thôi ở đây đi. Dưới không phải, tôi mới đi chặt bó nứa về làm cái dàn cho mướp leo lên đã.
đổ xong cái này đã. Mình lên rừng xem kiếm cái gì thì ra chợ bán một ít đồ về mình sử dụng. Cây lá đỏ đỏ, cây này ăn nhớ được, cây chua chua hay lấy về mình nấu ăn ấy. Thôi mình cứ lấy về ra kia xem bán nhé, không có mình mua về nấu canh cá hay nấu cái gì chua không. Ôi thật nhiều thật. Thì mầm đỏ rất tốt, mình sẽ hái nó về. Cái này hơi bé tí. Tốt đi, khóm trên.
Chua ngon lắm, này nấu canh chua ngon cực luôn chị ạ. Vâng. Đây chân lý nó Chị đây. đấy Này nấu canh chua ngon lắm chị ạ. nó nhà mà nấu canh chua thì đúng Đây là này, cận này ngon hơn chị. tuyệt vời con trời. Vâng, nó béo ngậy á. Hay lắm à? Vâng. Ngày chơm bùi bùi à? Vâng, chua ạ. Nấu với cá thì ngon cực kỳ cá luôn. với lại ốc. Ốc. Bán cá luôn cái gì ăn cá. Ao chưa nên khó chị ạ. Bà Minh Chí hôm nay bảo mà bà Minh Chí không bảo mới không biết nào. Thế nhưng mà hôm rằng ấy tùy lòng nhiều muốn này. Bác vào này đi câu được cá không? Có. Đấy, về đánh cá có rồi ạ. Vâng ạ, bà cứ cầm tí bà đưa con được ạ. Cái này ăn của cái thuốc đấy. Có cái chị 5.000 Vâng, chị chờ em thì em bó em đưa chị nhé. Thế chị về nhà xong chị tước như kiểu rau bí ấy chị ạ. Và lấy cả lá nó ngon. ăn được cả lá. Vâng. Vâng, con xin ạ. Anh ơi cho em một năm. Đâu nóng không được ăn rồi. Có ăn được không? Ôi Chắc giời phải ơi. ăn được. Đây đây nhở đơn hàng. Hai gái ơi, đi nào ơi. Hai, 5.000. Chị ơi, đổi cho em với. Chị có. Đi sang này trước này. Em còn không biết cái này là cái gì luôn ý. Vâng, về chị tước như kiểu như kiểu rau bí đấy chị ạ. Chị cứ ăn xong nhớ khi nào thấy em ra đây chị lại mua về ăn. Dạ. Túi nào cho em xin cái gái em nào? Hay là con người mình cho nó đấy. Túi đấy à? Túi hồng hồng. Hôm nay cô nghỉ hả? Em nghỉ đi rồi, em nghỉ ra bảo xin. Ừ. Chua à? Vâng. Mua rau chua chị ơi. Bao tiền lắm anh ơi? 5.000 một nắm thôi chị ạ. Thế em phải em 2 năm. Vâng. Và chị cầm của em đấy không có. Vâng. Gửi chị nhé. Cho anh ơi. Có anh ơi. 5.000 thôi anh ạ. Đưa, đi à? Mai bác đi về. Và... Chị em giả với ba chị nhé. Vâng.
Vâng ạ, em bán hết rồi, em đi về em chào chị nhá. Vâng, em có gì chào anh em. Vâng, một buổi lấy bao rồi đi. Em chào chị nhá.